Bạn có bao giờ tự hỏi, khi siêu dự án sân bay Long Thành bước vào giai đoạn hoàn thiện cuối cùng, dòng tiền thực sự đang chảy về đâu và ai là bên hưởng lợi lớn nhất ở thời điểm hiện tại? Theo các nguồn công khai và báo cáo tài chính đã được công bố, tổng mức đầu tư giai đoạn 1 của dự án vào khoảng 16 tỷ USD, một con số đủ lớn để tác động trực tiếp đến thị trường chứng khoán, bất động sản và cả dòng vốn FDI trong khu vực Đông Nam Bộ. Tuy nhiên, điều quan trọng không nằm ở quy mô vốn, mà nằm ở cách dòng tiền được phân bổ và chuyển hóa. Khi chi phí xây dựng dở dang trên bảng cân đối kế toán của ACV tăng mạnh, giới quan sát cho rằng đây là tín hiệu cho thấy giai đoạn giải ngân cao điểm đang diễn ra. Cùng lúc đó, các doanh nghiệp dịch vụ hàng không, logistics và nhà đầu tư bất động sản quanh khu vực bán kính 10 đến 15 km cũng bắt đầu điều chỉnh chiến lược. Trong bối cảnh kinh tế vĩ mô năm 2026 đặt mục tiêu tăng trưởng cao nhưng vẫn nhấn mạnh kiểm soát rủi ro và minh bạch tài chính, Long Thành không chỉ là một công trình hạ tầng. Đây có thể là phép thử đối với năng lực quản trị vốn nhà nước, sức hút FDI và khả năng hấp thụ dòng tiền của thị trường địa ốc khu vực phía Nam. Video hôm nay sẽ phân tích toàn cảnh dựa trên dữ liệu đã công bố với góc nhìn trung lập và thận trọng để giúp bạn hiểu rõ bản chất vận động của dòng tiền này. Nếu bạn thấy nội dung hữu ích, hãy nhấn thích, đăng ký kênh Hồ sơ tin tức News và bật thông báo để không bỏ lỡ những video mới nhất. Phần 1. Trụ cột vốn xây lắp và cấu trúc tài chính của chủ đầu tư. Để hiểu dòng tiền của sân bay Long Thành đang vận động ra sao, trước hết cần nhìn vào chủ đầu tư chính là Tổng Công ty Cảng hàng không Việt Nam, ACV. Theo báo cáo tài chính đã công bố gần nhất, tổng tài sản của doanh nghiệp này duy trì ở mức cao, trong đó khoản mục chi phí xây dựng cơ bản dở dang chiếm tỷ trọng lớn do tập trung cho dự án Long Thành giai đoạn 1. Giới quan sát cho rằng đây là giai đoạn giải ngân cao điểm khi các hạng mục quan trọng như nhà ga hành khách và đường cất hạ cánh bước vào giai đoạn hoàn thiện. Từ góc độ tài chính doanh nghiệp, chi phí xây dựng dở dang tăng mạnh không đồng nghĩa với lợi nhuận ngay lập tức. Khoản mục này sẽ chỉ được ghi nhận thành tài sản cố định khi dự án hoàn thành và đưa vào khai thác thương mại. Điều đó có nghĩa là trong ngắn hạn, dòng tiền chủ yếu mang tính đầu tư, chưa tạo ra dòng tiền vận hành. Tuy nhiên, khi sân bay chính thức khai thác, cấu trúc tài sản của ACV sẽ thay đổi đáng kể, chuyển từ tài sản dở dang sang tài sản tạo doanh thu ổn định. Một điểm đáng chú ý là chính sách cổ tức bằng cổ phiếu mà ACV từng thực hiện theo nghị quyết đại hội cổ đông. Theo các nguồn công khai, việc chia cổ tức bằng cổ phiếu thay vì tiền mặt giúp doanh nghiệp giữ lại nguồn lực tài chính để phục vụ đầu tư dài hạn. Đây là lựa chọn thường thấy ở các doanh nghiệp hạ tầng có chu kỳ vốn lớn và thời gian hoàn vốn kéo dài. Cách làm này giúp hạn chế áp lực vay nợ bổ sung, đồng thời duy trì hệ số an toàn tài chính trong bối cảnh lãi suất có thể biến động. Liên quan đến các gói thầu xây lắp, dự án Long Thành có sự tham gia của nhiều nhà thầu trong và ngoài nước. Theo thông tin đã được công bố chính thức, liên danh Viettour trúng gói thầu xây dựng nhà ga hành khách. Ngoài ra còn có các doanh nghiệp xây dựng hạ tầng giao thông, đảm nhận phần đường băng và hạ tầng kỹ thuật. Dòng tiền từ chủ đầu tư sẽ được giải ngân theo tiến độ nghiệm thu từng hạng mục. Điều này có nghĩa là lợi ích tài chính của nhà thầu phụ thuộc vào tiến độ thực tế và khả năng kiểm soát chi phí. Ở góc độ thị trường chứng khoán, cổ phiếu của các doanh nghiệp xây dựng và vật liệu thường phản ứng nhạy với thông tin về tiến độ dự án hạ tầng lớn. Tuy nhiên, nhà đầu tư cần lưu ý rằng doanh thu tăng chưa chắc đi kèm biên lợi nhuận cao bởi giá nguyên vật liệu và chi phí nhân công có thể biến động theo chu kỳ kinh tế. Giới phân tích khuyến nghị nên theo dõi báo cáo tài chính theo quý thay vì chỉ dựa vào thông tin trúng thầu hoặc kỳ vọng thị trường. Về cấu trúc vốn, các dự án hạ tầng quy mô lớn thường kết hợp giữa vốn chủ sở hữu và vốn vay dài hạn. Theo số liệu đã công bố, ACV có vay nợ tài chính nhưng vẫn duy trì tỷ lệ an toàn theo quy định hiện hành. Tuy nhiên, hiệu quả sử dụng vốn trong giai đoạn vận hành sẽ là yếu tố quyết định khả năng sinh lời thực sự. Khi sân bay đi vào khai thác, doanh thu từ phí cất hạ cánh, phục vụ hành khách và cho thuê mặt bằng thương mại sẽ dần thay thế dòng tiền đầu tư ban đầu. Từ góc nhìn vĩ mô, việc đẩy mạnh giải ngân đầu tư công trong lĩnh vực hạ tầng được xem là một trong những động lực hỗ trợ tăng trưởng kinh tế. Tuy nhiên, các cơ quan quản lý cũng đồng thời nhấn mạnh yêu cầu minh bạch, chống lãng phí và tuân thủ quy định pháp luật. Điều này tạo ra một khung giám sát chặt chẽ đối với toàn bộ quá trình triển khai dự án và sử dụng vốn nhà nước. Tóm lại, trong giai đoạn hiện nay, dòng tiền lớn nhất của Long Thành vẫn tập trung ở khâu xây lắp và hoàn thiện hạ tầng cốt lõi. Đây là giai đoạn tiêu vốn nhiều hơn sinh lời. Hiệu quả tài chính thực sự sẽ chỉ được kiểm chứng khi sân bay bước sang giai đoạn khai thác thương mại ổn định
và tạo dòng tiền vận hành bền vững. Phần 2. Logistics, khu phi thuế quan và dòng vốn FDI. Nếu giai đoạn xây lắp là phần tiêu thụ vốn lớn nhất, thì giai đoạn hình thành hệ sinh thái logistics mới là nơi dòng tiền có khả năng sinh lời dài hạn. Theo quy hoạch đã được phê duyệt, khu vực logistics và dịch vụ hàng hóa hàng không tại Long Thành được định hướng phát triển đồng bộ với sân bay nhằm khai thác lợi thế vị trí của vùng kinh tế trọng điểm phía Nam. Theo các nguồn công khai từ quy hoạch ngành giao thông và địa phương, mô hình được nhắc đến là phát triển đô thị sân bay tích hợp, trong đó khu logistics và khu phi thuế quan đóng vai trò hạt nhân thương mại. Cơ chế khu phi thuế quan, theo quy định hiện hành, cho phép hàng hóa được lưu giữ, gia công và trung chuyển với thủ tục hải quan riêng biệt. Điều này có thể giúp doanh nghiệp tối ưu chi phí lưu kho, thời gian thông quan và vòng quay vốn. Tuy nhiên, hiệu quả thực tế vẫn phụ thuộc vào năng lực quản lý và kết nối hạ tầng. Từ góc độ tài chính và đầu tư, dòng vốn FDI thường có xu hướng tìm đến những khu vực có hạ tầng hoàn chỉnh và chính sách ổn định. Giới quan sát cho rằng, nếu Long Thành đảm bảo được tiến độ vận hành và thủ tục thông suốt, khu logistics có thể thu hút doanh nghiệp trong các lĩnh vực điện tử, thương mại điện tử xuyên biên giới và vận tải giá trị cao. Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại, các con số cụ thể về tỷ lệ lấp đầy hoặc cam kết đầu tư dài hạn vẫn cần được theo dõi qua báo cáo chính thức từ cơ quan quản lý. Một yếu tố quan trọng khác là khả năng kết nối đa phương thức. Long Thành được kỳ vọng kết nối với hệ thống cao tốc, cảng biển Cái Mép và mạng lưới đường vành đai. Nếu chuỗi kết nối này vận hành đồng bộ, chi phí logistics toàn vùng có thể được cải thiện. Theo các báo cáo kinh tế trước đây, chi phí logistics của Việt Nam hiện vẫn chiếm tỷ trọng cao so với GDP. Do đó, bất kỳ cải thiện nào về hạ tầng đều có thể tác động tích cực đến năng lực cạnh tranh quốc gia. Tuy nhiên, mức độ đóng góp cụ thể cần được đánh giá sau khi dự án đi vào hoạt động ổn định. Về thị trường vốn, các doanh nghiệp niêm yết hoạt động trong lĩnh vực kho vận, cảng biển và vận tải hàng không có thể được hưởng lợi gián tiếp nếu sản lượng hàng hóa tăng trưởng thực tế. Tuy nhiên, nhà đầu tư cần phân biệt giữa kỳ vọng và kết quả tài chính. Doanh thu tăng không tự động chuyển hóa thành lợi nhuận nếu chi phí khấu hao và chi phí tài chính tăng tương ứng. Việc theo dõi biên lợi nhuận gộp và dòng tiền từ hoạt động kinh doanh sẽ là chỉ báo quan trọng hơn so với thông tin quy hoạch đơn thuần. Ở góc độ vĩ mô, việc hình thành một trung tâm logistics hàng không có thể góp phần đa dạng hóa cấu trúc xuất khẩu, đặc biệt với các nhóm hàng giá trị cao và yêu cầu vận chuyển nhanh. Tuy nhiên, cạnh tranh khu vực là yếu tố không thể bỏ qua. Các trung tâm trung chuyển trong khu vực Đông Nam Á đã có lợi thế về quy mô và kinh nghiệm vận hành. Vì vậy, Long Thành cần thời gian để xây dựng uy tín và thu hút hãng bay quốc tế lựa chọn làm điểm trung chuyển. Một điểm cần nhấn mạnh là yếu tố pháp lý và tính ổn định chính sách. Nhà đầu tư FDI thường đánh giá cao môi trường minh bạch và khả năng dự báo chính sách dài hạn. Theo định hướng điều hành kinh tế những năm gần đây, chính phủ nhấn mạnh cải cách thủ tục hành chính và nâng cao hiệu quả giải ngân đầu tư công. Nếu các cam kết này được thực hiện nhất quán, Long Thành có thể gia tăng sức hấp dẫn. Tuy nhiên, mọi dự báo vẫn nên được nhìn nhận với thái độ thận trọng. Tóm lại, khu logistics và khu phi thuế quan tại Long Thành là lớp dòng tiền thứ hai sau xây lắp mang tính chiến lược dài hạn. Cơ hội là có thật nếu hạ tầng hoàn thiện đúng tiến độ và chính sách ổn định. Tuy nhiên, hiệu quả đầu tư cụ thể vẫn cần được kiểm chứng qua số liệu vận hành thực tế trong những năm đầu khai thác. Phần 3. Dịch vụ hàng không, bất động sản vệ tinh và tác động đến túi tiền nhà đầu tư. Khi sân bay bước vào giai đoạn vận hành thương mại, cấu trúc dòng tiền sẽ dịch chuyển từ đầu tư xây dựng sang doanh thu dịch vụ. Đây là lớp dòng tiền thứ ba, gắn trực tiếp với hiệu quả khai thác thực tế và khả năng tạo lợi nhuận bền vững. Theo mô hình hoạt động của các cảng hàng không hiện nay, nguồn thu chính bao gồm phí cất hạ cánh, phục vụ hành khách, dịch vụ mặt đất và cho thuê mặt bằng thương mại. Các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ mặt đất và phục vụ hành khách sẽ chịu tác động trực tiếp từ sản lượng chuyến bay và số lượng hành khách thông qua sân bay. Tuy nhiên, giới phân tích lưu ý rằng, giai đoạn đầu khai thác thường phát sinh chi phí khấu hao lớn do giá trị tài sản cố định cao. Vì vậy, biên lợi nhuận ròng có thể chưa phản ánh ngay tiềm năng dài hạn. Nhà đầu tư trên thị trường chứng khoán cần theo dõi kỹ báo cáo tài chính, đặc biệt là dòng tiền từ hoạt động kinh doanh, thay vì chỉ nhìn vào tăng trưởng doanh thu.
Bên cạnh dịch vụ hàng không truyền thống, mảng phi hàng không như bán lẻ, quảng cáo và cho thuê mặt bằng thương mại thường đóng góp tỷ suất lợi nhuận cao hơn. Theo kinh nghiệm từ các sân bay quốc tế, doanh thu phi hàng không có thể chiếm tỷ trọng đáng kể trong tổng doanh thu khai thác. Tuy nhiên, mức độ thành công phụ thuộc vào lưu lượng hành khách quốc tế, cơ cấu chuyến bay và chiến lược khai thác thương mại của đơn vị vận hành. Đây là yếu tố cần thời gian kiểm chứng thay vì dựa trên kỳ vọng. Một tác động rõ ràng khác là thị trường bất động sản khu vực lân cận. Theo các báo cáo thị trường đã công bố, giá đất quanh khu vực Long Thành từng trải qua giai đoạn tăng mạnh khi thông tin về tiến độ dự án được đẩy nhanh. Tuy nhiên, thị trường cũng ghi nhận những đợt điều chỉnh sau đó, phản ánh tâm lý thận trọng của nhà đầu tư. Giới chuyên gia khuyến nghị người mua nên ưu tiên các dự án có pháp lý rõ ràng, hạ tầng kết nối cụ thể và tiến độ thực tế, thay vì chạy theo thông tin chưa được xác nhận. Đối với nhà đầu tư dài hạn, bất động sản vệ tinh quanh sân bay có thể hưởng lợi nếu dân số cơ học tăng và nhu cầu lưu trú của chuyên gia, kỹ sư và lao động kỹ thuật cao gia tăng. Tuy nhiên, khả năng hấp thụ thực tế phụ thuộc vào tốc độ lấp đầy của các khu công nghiệp và trung tâm logistics liên quan. Việc sử dụng đòn bẩy tài chính cao trong bối cảnh lãi suất biến động tiềm ẩn rủi ro đáng kể. Vì vậy, chiến lược quản trị rủi ro nên được đặt lên hàng đầu. Ở góc độ kinh tế vĩ mô, một sân bay quy mô lớn có thể tạo hiệu ứng lan tỏa đến thương mại, du lịch và dịch vụ. Tuy nhiên, đóng góp cụ thể vào GDP cần được đánh giá dựa trên số liệu thống kê chính thức sau một giai đoạn vận hành ổn định. Các cơ quan quản lý nhà nước cũng thường xuyên nhấn mạnh yêu cầu kiểm soát đầu cơ đất đai và đảm bảo phát triển bền vững, tránh tạo bong bóng giá. Đối với thị trường chứng khoán, nhóm cổ phiếu liên quan đến hàng không, xây dựng hạ tầng và bất động sản khu công nghiệp có thể biến động theo tiến độ dự án và kỳ vọng sản lượng hành khách. Tuy nhiên, nhà đầu tư nên phân tích báo cáo tài chính, cơ cấu nợ và chiến lược dài hạn của từng doanh nghiệp thay vì dựa trên thông tin lan truyền trên mạng xã hội. Tổng thể, lớp dòng tiền dịch vụ và bất động sản vệ tinh là phần phản ánh rõ nhất tác động của Long Thành đến túi tiền nhà đầu tư cá nhân. Cơ hội có thể xuất hiện, nhưng chỉ bền vững khi dựa trên nhu cầu thực, dữ liệu minh bạch và kỷ luật tài chính chặt chẽ. Đúc kết, 3 lớp dòng tiền và góc nhìn thận trọng cho nhà đầu tư. Nhìn tổng thể, dòng tiền xoay quanh sân bay Long Thành có thể được chia thành 3 lớp rõ ràng. Thứ nhất là dòng vốn xây lắp và đầu tư hạ tầng, tập trung vào giai đoạn giải ngân và hoàn thiện tài sản cố định. Đây là lớp dòng tiền có quy mô lớn nhưng mang tính đầu tư dài hạn, chưa tạo ra lợi nhuận tức thì. Hiệu quả thực sự sẽ chỉ được phản ánh khi sân bay vận hành ổn định và các chỉ số khai thác được công bố minh bạch. Thứ hai là dòng vốn logistics và khu phi thuế quan, gắn với khả năng thu hút FDI và cải thiện chuỗi cung ứng khu vực. Nếu hạ tầng kết nối và thủ tục hành chính được triển khai đồng bộ, khu vực này có thể góp phần nâng cao năng lực cạnh tranh và hỗ trợ tăng trưởng kinh tế vùng. Tuy nhiên, mức độ đóng góp cụ thể vẫn cần được kiểm chứng qua dữ liệu thực tế trong những năm đầu hoạt động. Thứ ba là dòng tiền dịch vụ hàng không và bất động sản vệ tinh, phản ánh trực tiếp tác động đến thị trường chứng khoán và tài sản của nhà đầu tư cá nhân. Cơ hội có thể xuất hiện ở các doanh nghiệp khai thác dịch vụ, logistics và khu công nghiệp liên quan. Tuy nhiên, biến động giá cổ phiếu hay giá đất thường đi trước kết quả kinh doanh thực tế. Vì vậy, quyết định đầu tư cần dựa trên báo cáo tài chính, pháp lý dự án và khả năng quản trị rủi ro. Trong bối cảnh kinh tế vĩ mô hướng đến tăng trưởng đi đôi với kiểm soát rủi ro, Long Thành là một dự án hạ tầng quan trọng nhưng không phải phép màu tức thì. Cách tiếp cận phù hợp là theo dõi thông tin từ nguồn chính thức, đánh giá dữ liệu định kỳ và giữ kỷ luật tài chính. Cơ hội bền vững thường thuộc về những nhà đầu tư hiểu rõ bản chất dòng tiền thay vì chạy theo kỳ vọng ngắn hạn.